không ngừng thu thập thêm thông tin, không ngừng nhận thêm tư vấn nha. Tất nhiên là thông tin là phải chính xác, người tư vấn là phải chuẩn chỉnh đó. Mặc dù chúng ta đã định hướng là làm như vậy rồi, kế hoạch như vậy rồi, nhưng chúng ta phải liên tục cập nhật để sửa chữa, để thay đổi, miễn sao là đạt được mục tiêu chính đoạn này. Quá đã. Xe cộ máy móc nè, đang làm cái nền ở dưới kia thì đi xuống với lại Điện Biên Phủ nè, mọi người hình dung cái điểm này nha. Rồi hồi bữa trước mình cũng đã đi bộ đoạn này một lát rồi, anh em cũng đã cảm nhận được rồi. Là cái độ thịt, cái đất thịt trong đó đó, nó một khi đã trơn rồi thì gọi là rất là trơn ấy. Đấy, trời ơi, mình nghĩ hồi Ba Đình cũng kinh dị thiệt, khổ quá thôi chứ gì đâu. Đi học trường cao đẳng sư phạm Quảng Ngãi ra chạy mà xin gần nhà không được, rồi phải xin xa. Đấy, sáng đi chiều về mọi người, 15 cây đi bằng chiếc xe đạp cà tàng, lương tháng 75k. Để lúc đó ba mẹ mình biết rồi. Những tháng năm nghĩ bây giờ cũng rụng rời ấy. Mình quá sướng. Hello, xin chào tất cả mọi người và cảm ơn tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Thi. Và bây giờ chúng ta sẽ xuất phát từ khu Eco Home. Đấy, đất nền, căn hộ, kết nối giao thông thì video trước cũng đã chia sẻ rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đi nhiều thì tất nhiên mọi người biết rồi. Nói nhiều quá rồi, bây giờ Thi sẽ bắt đầu than. Thế là bây giờ thôi im lặng. Rác cổ quá. Nói nữa. Học và thuyết trình người ta chỉ là lái hơi bụng rồi, nhưng hiện tại mọi người cảm nhận thì vẫn đang nói giọng cổ nhiều và rác. Nếu mà hiểu như các nhà thuyết trình thì họ sẽ nói về hơi bụng, nó sẽ nhẹ nhàng hơn. Có lẽ là lúc nãy chúng ta đi đường Đào Tấn rồi, bây giờ thì cũng sẽ trở về đường Điện Biên Phủ và về với lại trung tâm thành phố thông qua cái cung đường quen thuộc. Hôm bữa trước mình đi qua các DT639 và các Điện Biên Phủ ấy, từ chợ Vinh đi về đó mọi người. Đấy. Nhưng mà hôm nay không biết là nó có khác gì không. Mình sẽ không đi đường vòng. Mình chạy xuống đây một tí để anh em cảm nhận thêm về khu vực này nghe. Bên này là hồi trước là tái định cư, bên đây phải chúng ta, còn bên trái thì lại là chung cư. Nhưng mà chung cư ở đây là mình có một cái chia sẻ khá là hay ho là mình có nhận diện chứ là tại sao những cái tầng trệt họ không kinh doanh được, nhưng mà ta thấy ở khu vực La Mơ ấy thì tầng trệt họ kinh doanh rất là ok nghe. Đấy là cái điểm mà chúng ta phải suy xét. Hoặc là An Phú Thịnh tầng 1 kinh doanh rất ok. Đấy. Ở khu vực này mặc dù là cư dân đông nhưng mà tầng 1 thì thấy nó khá là vắng lặng luôn. Đấy là một câu hỏi mà anh em có thể đi tìm câu trả lời. Đó, hôm nay người ta bắt đầu đổ khu vực này rồi chạy ra được xuống đây thì lát nữa mình sẽ đi ở gần công đường ở gần cái nhà bên kia nha. Gần nhà bên đó. Còn bây giờ mình sẽ đảo lại quanh qua khu vực ở bên trong, đó là khu vực khuôn viên bên trong á, để anh em nào mà muốn mua nhà ở đây thì có thể cảm nhận qua. Tất nhiên là Thi cũng đi nhiều rồi, thế nhưng mà hôm nay là muốn đi lại để anh em hiểu hơn. Lần đầu tiên mình tiếp cận với lại Eco Home này, mình đi cái đường này nè lên tới đây nè, là hồi đó vợ mình đang bầu mà hai vợ chồng lần đầu tiên về đây, lần đầu tiên lên dự án á, không có rành đường đi lớn, đi đường nhỏ này nè, Google Maps nó chỉ đấy, nó chỉ đoạn này. Thấy cũng buồn cười lắm. Thế mình đi hồi đó cũng chuẩn bị dịch nữa. Kia nè, DT639 đại đường lúc nãy chút nữa mình đi thì mình đi xỉu bên đây.
Chỗ này nếu mà có điểm tiếp cận là thi xuống luôn rồi, không có đi được. Còn đây là bên trong khuôn viên của Eco Home. Vậy thì từ Eco Home sau này kết nối với DT639 thì sao? Rất là gần, cực kỳ gần. Và con đường ở trước Eco Home lúc nãy chúng ta đang đi ấy, nó sẽ nối thẳng xuống Điện Biên Phủ luôn. Đó, thì cái đồng ngay cái đỉnh cái này, ngay cái nhà kia nè, đấy, thì anh em thấy nó sẽ đã có đường nối thẳng xuống Điện Biên Phủ rồi. Nhưng mà ở trước này này, trước Eco Home nó cũng sẽ có một con đường như vậy nữa. Đấy, thì là sao ạ? Trong đầu tư đất ở khu vực này được rồi. Tất nhiên là những người mà mua ở trên này họ đã nắm hết từ lâu rồi. Cái này là quay để anh em xa xem. Đó, đây là N1 này, nói chung là bán cũng khá tốt, nhưng mà thì không hiểu sao là khu vực này lại khá là vắng người ở Tân Trạch. Còn ở trên đó nha là lắp đầy buổi tối đi ở quốc lộ 19, anh em có thể đi ngang qua để cảm nhận, hoặc là tới dưới chân luôn. Đối với các cái dự án này thì mình đi xem xa xa thì mình sẽ thấy nó ok hơn về tỷ lệ lắp đầy nhà cửa rồi, mình thấy rõ nét hơn. Ui đó, vì sao mình đã bị lạc lõng không anh em biết không? Tại vì cái gờ nó khá là cao, mình cũng hơi rung khi mà bước xuống. Tuy nhiên thì bây giờ để mà tiết kiệm khoảng cách thì mình cũng phải xuống thôi. Rồi ở đây nó có một cái hồ, anh em chú ý lưu ý khi có con nhỏ cho ra đây chơi. Chưa xây thành nha. Nhưng mà khuôn viên thì đây rất là đẹp. Capital House hiện tại họ cũng sẽ có một cái dự án nhà ở xã hội trên đường Trần Nhân Tông nữa. Hôm bữa trước đi DT639 đầu Tây Sơn thì đã đi rồi, anh em nào dễ hình dung được. Đường này thì họ cản rồi, họ không chân đi thì chúng ta có thể chạy lên bên trên hoặc là đi ra bên này. Đấy. Dưới này là hai cái hầm nha, chúng ta đang đi trên hầm. Giờ là tất cả là đều bị chặn lại rồi thì sao? Thì một là leo ở đoạn giữa thì đi leo ra, hai là quanh trở lại đoạn dưới. Tại sao chúng ta không chạy lên? Thì chúng ta chưa đi lên nữa. Chúng ta sẽ bị chửi vì cái tội đi tầm bậy. Ở bên này cũng không có cái shop house, tại vì nó bán giá shop house nó cũng cao á. Chúng ta sẽ bị chửi. Cô này cấm xe. Đấy, mọi người thấy không? Đấy, những cái căn tầng 1 vẫn sống nhưng mà kinh doanh không được. Đấy là cái điều mà chúng ta phải nhìn nhận để xem. Còn ở La Mơ ấy, thì những cái căn hồi trước mua tầm khoảng 800, hồi đó 800, thì bây giờ bán khoảng tỷ mấy, người ta vẫn mua để kinh doanh đó. Đấy. Những cái điểm lên xuống này nó rất chi là cao so với những cái xi ga. Em đi lên xuống là tôi phải chú ý chứ không là bể cái lốc máy là rồi. Đấy, đây là đường xuống hầm này. Hai hầm nha. Đẹp không? Nhưng mà cơ bản khuôn viên thấy ok. Không gian xanh thì là rất là tuyệt vời. Đó là mua kinh doanh ở khai thác gần trung tâm thì tiếp cận An Phú Thịnh với lại La Mơ. Tùy vào thôi. Mức giá thì nó cũng sẽ chênh lệch. Hiện tại thì nó có thêm các khu nhà ở xã hội IEC, Sau Lai, sau này là Trần Nhân Tông. Sau này nữa thì chúng ta sẽ đến với lại Phú Mỹ ở đường Trà Hưng Đạo. Rồi đâu nữa? Khu sông Hồng nữa. Rồi khu nhà ở xã hội Đại Phú Gia nữa. Khá là nhiều. Nhưng tất nhiên mua được hay không rồi còn là cái tùy duyên nữa.
Nếu như bạn muốn mua Eco Home thì dễ nè, muốn mua An Phú Thịnh cũng dễ, nhưng nếu bạn muốn mua nhà ở xã hội Đại Phú Gia thì chờ. Để muốn mua Phú Mỹ thì cũng có chờ hay không thì cũng chưa biết, tại vì họ giờ mới có cấp giấy phép thôi, chừng nào họ xây mới có cấp đất thôi, chừng nào xây hay. Anh em nào mà mua IEC thì đấy là cái chung cư nhà ở xã hội công đoàn nha, thì nghĩa là anh em phải thuộc vào công đoàn thì mới mua được. Thì có một số anh em training về dự án này thì nếu mà người mua không thuộc vào công đoàn mà không xử lý hồ sơ ok thì sau này có khả năng là sẽ bị thu hồi. Thì là không biết rằng là nó là như thế nào đấy, nhưng mà các bạn phải vào công đoàn ấy và mới được mua. Anh lưu ý mua IEC thì lưu ý thôi, chứ còn nếu mà ngàn người cùng mua thì chúng ta cứ theo số đông, đôi khi là dòng lũ nó sẽ cuốn bảy cái rào cản để đi qua, hoặc là để bảo vệ dòng lũ người ta phải khai thông đường để tránh ảnh hưởng đến nhà cửa xung quanh. Đấy là anh em, nghĩa là cái này cái hình ảnh ẩn ý. Rồi xong cách về cái nội dung của IEC thì chúng ta đi về cập nhật tiến độ của DT639 đoạn này. Đây là cái đường mà chúng ta tiếp cận với lại cái khu dọc DT639 đoạn lúc nãy video đầu tiên chúng ta đi nha. Bây giờ chúng ta đi ra này. Thực tế thì một video nó quá dài, đường trường nó nhiều, mình khi mà load lên YouTube nó cũng khó nữa, mạng nó cũng hạn chế, và cái việc xuất video liên kết nó quá dài, nó dẫn đến lâu, nên là mình thường chia nhỏ các video ra tầm khoảng 20 đến 30 phút thôi. Thỉnh thoảng thì có những video 50 phút thì xuất tôi còn một buổi sáng nó chưa xong, nó liên quan đến cấu hình máy thôi đó, thì chưa đầu tư được mạnh, nên là mình cứ có phải video ngắn vừa vừa và đi thực tế như vậy, nên nhiều khi em sẽ thấy là nội dung nó dàn trải, nó không có tập trung đó. Đó là cái đặc thù của cái kênh của Thi, nó cũng là điểm yếu, nhưng mà bây giờ làm sao muốn cải thiện nó thì quá trời công sức, mà làm việc như đầu tư vậy, sinh ra lợi nhuận nhiều chúng ta đầu tư nhiều, mà sinh ra lợi nhuận vừa phải chúng ta đầu tư vừa phải, chúng ta dành cơ hội cho những cái công việc khác. Đường vào tim em bao cơn sóng. Mình cứ nghĩ là không có đường đi, nhưng không sao, mọi người đi được rồi. Tưởng là tiêu rồi chứ. Ok, dừng đây 3 giây cập nhật tiến độ DT639 đoạn này. Quá đã. Xe cộ máy móc nè, đang làm cái nền ở dưới. Dưới kia thì đi xuống với lại Điện Biên Phủ nè, mọi người hình dung cái điểm này nha. Rồi, hồi bữa trước mình cũng đã đi bộ đoạn này một lát rồi, anh em cũng đã cảm nhận được rồi. Sao ta, mình lấy xe mình chạy vào bên kia để anh em thấy rõ hơn ha. Được đấy, chứ nếu mà đi bộ thì được, mình không có ngại chuyện đi bộ, nhưng mà nó tốn nhiều thời gian, cập nhật nó không lại cái tiến độ của anh em. Ok, bẻ xe chạy đi. Những con đường đất đỏ
Nhìn cái hình ảnh này thì mình nhớ cách đây thời của mình thì nó không còn nữa. Thời của ba mình xách chiếc xe đẹp cà tàng đi trên con đường tỉnh lộ DT633 di chuyển từ Cát Tài, Phú Cát, Bình Định xuống với lại Cát Khánh, cách nhau khoảng 15 cây, và trên con đường cát đỏ như thế này. Mà chắc gì nó là được như này, tại vì ở đây người ta lưu rồi, nó có trộn cát rồi để làm nền, nó khá là cứng cáp rồi. Còn ngày xưa ấy nó là con đường đất đỏ, mà đất gọi là đất gần như Ba Giang ở Tây Nguyên đó mọi người. Nó có cái độ gọi là cái độ thịt, cái đất thịt trong đó đó. Nó một khi đã trơn rồi thì gọi là rất là trơn ấy. Đấy. Trời ơi, mình nghĩ hồi ba đình mình cũng kinh dị thiệt, khổ quá thôi chứ gì đâu. Đi học trường cao đẳng sư phạm Quảng Ngãi ra chạy mà xin gần nhà không được, rồi về xin xa. Đấy, sáng đi chiều về mọi người. 15 cây đi bằng chiếc xe đạp cà tàng, lương tháng 75k. Để lúc đó ba mẹ mình biết rồi. Những tháng năm nghĩ bây giờ cũng rụng rời ấy. Mình quá sướng. Ok, DT639 nha anh em. Đây, bên kia là cái đường bờ kè rồi. DT639 đoạn nhà lúc nãy chúng ta đi bên trong kìa, chỗ kia có cây cầu sẽ ra đây. Đất ở khu vực này bây giờ khá là thoáng mát, rộng rãi, mai mốt lên đô thị hết. Sau này kết nối nó rất là đơn giản, vì từ dưới Điện Biên Phủ lên thì quá trời đường, cộng với đường lớn này nữa thì dịch vụ nó sẽ kéo theo. Mặc dù là xe lớn thì dịch vụ nó sẽ không bằng các khu vực khác, nhưng mà chúng ta mạnh về giao thông vận tải, cái đường xe đi nhiều là tự nhiên nó sẽ hình thành thôi. Đây, quá tuyệt vời. Chắc khoảng tháng nữa chúng ta có thể đi thẳng từ khu vực này qua khu vực bên kia để đi trên đường kè luôn rồi. Ông chủ kia chắc là đang chăn vịt. Ngày xưa mình có một cái trò cũng vui vui lắm, nó đi nhặt trứng vịt này nè, người ta nhặt xong rồi thỉnh thoảng là các bạn đi theo những cái đàn vịt nó vừa đi qua, người ta nhặt không kịp rồi sẽ có kết hợp với bắt ốc bươu nha. Thấy vậy thôi chứ ngày nhỏ tôi nghề gì tôi cũng qua hết á. Tôi được sung sướng hơn cái là ba tôi đi dạy, nên là ông cũng không có khuyến khích là con cái đi làm nông đâu. Ngày xưa phát hiện là đi học ấy thì là cơ hội duy nhất để mà tăng thu nhập thôi, chứ làm nông cứ ruộng rồi đi chăn bò rồi cứ vân vân suốt ngày rồi đấy. Thì hồi đó là học nó rất là quan trọng, bây giờ vẫn là quan trọng, nhưng mà kiểu chúng ta có nhiều cách để học tiếp cận. Còn việc học là cả đời nghe. Học ở ngoài nay nó sẽ sinh ra trường phái là học ở trong nhà trường và học ở ngoài đời. Nên ngày xưa thì thời tôi ba tôi định hình là học ở trong nhà trường, và đó là cái đường hướng giáo dục gọi là tốt nhất. Còn bây giờ thì nó sẽ có nhiều hướng hơn. Thế nhưng mà việc học là cả đời. Tôi vẫn, mặc dù tôi nói ngã nói nghiêng hay tôi hay chọc ngoáy vẫn cái video ngắn của tôi như vậy, nhưng mà các bạn ạ, nâng cao kiến thức, tích lũy kiến thức, học mà nữa học mãi như Mác Lênin nói là không bao giờ sai. Tất nhiên là đừng có học giáo cụ quá. Rồi làm kinh doanh thì học về kinh doanh, làm về kỹ thuật thì nâng cao kiến thức, cập nhật liên tục, làm về đầu tư thì phải nghiên cứu về đầu tư và các cái công cụ để mà giúp chúng ta tổng hợp phân tích liên tục. Chúng ta chạy không lại máy móc đâu, làm quen với AI. Trời ơi, tại đó học liên tục. Còn làm sale thì ngoài việc là nắm rõ thị trường, bây giờ phải học thêm về mạng xã hội, tiếp cận khách hàng online. Trời, quá trời thứ để học. Học là việc cả đời. Nhưng mà bây giờ nó có nhiều cái phương tiện, cái cách thức, cái hình thức để chúng ta học, không phải đơn giản là học nhà trường không. Còn nói là không học nên thành công thì rất là khó. Nhiều người là không có bằng cấp nhưng mà ngoài đời thông minh, học quá trời.
Đấy, đôi khi đôi khi đôi khi tôi đã biến thành cái giọng điệu khác rồi đó. Không biết là khi nào pin hết, khi nào thẻ nhớ đầy. Lúc sáng là kiểm tra thì pin mới thay 100%, quay khoảng tầm 2 tiếng. Camera thì mình cũng xóa hết các video cũ quay hôm qua ở Hang Quý Thịnh rồi, thì cũng tầm 2 tiếng rưỡi. Thì xem thử hai anh này anh đua thử anh nào hơn. Tôi nghĩ là cũng sắp hết rồi, một trong hai anh lại hết thôi. Thì nó sẽ có hai lựa chọn, vì đi có cái giải pháp đề phòng mà thì nhớ đòi thì thua. Nhưng mà thì nhớ thì nghĩ là chắc nó sẽ sau cái pin đấy. Cái pin thì có pin dự phòng đây. Thì nhớ thì còn có thể đầu tư thêm, nhưng mà hiện tại cũng chưa đi quá xa, thôi chưa đầu tư thêm thì nhớ chứ. Một thẻ nhớ thì tầm khoảng 128GB thì 200 mấy, 250. Dòng để có thể lưu trữ được máy quay 4K. Còn mua cao hơn thì tầm 1 triệu cũng có. Nghề chơi còn lắm công phu. Ok, đi thẳng xuống khu vực bên dưới luôn, qua Bà Tràng về nha mọi người. Mà đường Bà Tràng xấu á. Đấy, nhiều khi á là mới trước đó mình nói, xong nhưng khi mà mình cập nhật lại cái hiện trạng thì mình sẽ lựa chọn con đường tốt hơn. Thì mình hy vọng rằng là trong cuộc sống mọi người cũng vậy. Đôi khi chúng ta đã đưa ra một quyết định nhưng mà không ngừng thu thập thêm thông tin, không ngừng nhận thêm tư vấn nha. Tất nhiên là thông tin là phải chính xác, người tư vấn là phải chuẩn chỉnh. Đó, mặc dù chúng ta đã định hướng là làm như vậy rồi, kế hoạch như vậy rồi, nhưng chúng ta phải liên tục cập nhật để sửa chữa, để thay đổi, miễn sao là đạt được mục tiêu thôi. Chứ còn nếu như mà cố chấp đi những cái đã cũ á, mặc dù là đúng nhưng cũ, chúng ta một là đi chậm hơn, hai là dẫn đến những cái vấn đề là cái cũ đó nó không giải quyết được, nó không cập nhật được, mà ta không linh hoạt, ta thua đối thủ thì ta thua. Đã đó, đấy, nhập tâm với mọi người thôi. Ok, thì xin phép dừng video ở đây nha, và bắt đầu cái video tiếp theo về trên đường trở về nhà. Return home.